Sau đây là kết quả xổ số quản trị thứ 5 ngày 5 tháng 9 năm 2024. Giải 8 trị giá 100.000 đồng, các vé tận cùng mang số 7, 4. Giải 7 trị giá 200.000 đồng, các vé tận cùng mang số 9, 2, 9. Giải 6 trị giá 400.000 đồng, các vé tận cùng mang số 6817, 3623, 1188. Giải 5 trị giá 1 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 9558. Giải 4 trị giá 3 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 69759, 84083, 25564, 23857, 43313, 60680, 91892. Giải 3 trị giá 10 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 33281, 56422. Giải nhì trị giá 15 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 89354. Giải nhất trị giá 30 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 71884. Giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 505484. Xin nhắc lại, giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 505484.